Hello, everyone, and welcome back to another session with Daddy, Son, and the Law, where we recount the previous videos we have uploaded on this channel. Recently, we've begun to stray away from civil topics such as tort law. We've discussed negligence and defamation, and we have now moved on to criminal topics. Last week, we discussed the elements of murder, the 6 elements that need to be established by the prosecution in order to successfully charge or convict an accused person with the crime of murder. Chào các em, cảm ơn các em đã quay trở lại với một video nữa của Daddy Son and the Law với anh và Mip. Anh xin lỗi, tối hôm qua Chủ nhật anh và Mip đều bận, cho nên mình chuyển cái session này của mình sang tối hôm nay là thứ hai. Hôm nay mình bàn về hôm trước mình đã bàn về khái niệm tội giết người và 6 cái thành tố, 6 cái elements cần thiết để xác lập cái tội murder, đúng không? Tóm lại, khi bên công tố, bên prosecution, bên viện kiểm sát đã chứng minh được beyond reasonable doubt, không còn nghi ngờ hợp lý gì nữa, là 6 cái thành tố đó đều có mặt đầy đủ thì cấu thành tội murder. Đó. Thì đây là cái mình bàn về trong cái video hôm trước. Trong cái video này hôm nay mình sẽ sang một chủ đề ngược lại một chút. So today, after looking at the elements, so the elements are what the prosecution must put forward. The prosecution must prove that each of the elements of murder are established. But what about the other side of the argument? The accused person in the trial. The accused person in the trial can put forward defenses to combat the elements, so to combat the crime itself. So, what's my color? Of course, similarly to defamation and negligence, the first most basic defense is that not all of the elements were met. So last video we talked about 6 elements of murder, so like killing was unlawful, or the accused person must be of age 10 to 14 or above. There must have been causation. There is the victim was a human being, such and such. If any of these are not met, then the case may be dismissed entirely, because even if just one is not met, that means that it is not murder. However, in some cases, some elements may be proven, but some are not. So, for example, malice aforethought, the final element of murder that we discussed last week, is the intention, right? The mens rea, the mental aspect, the intention to commit the crime. If that cannot be proven, then perhaps a charge of murder may then turn into a charge of manslaughter, for example. So not proving certain elements could either diminish the case entirely, or it could change what the accused is being charged with. Cảm ơn Mip. Hôm trước là mình bàn về từ góc độ của bên công tố, bên prosecution, bên viện kiểm sát. Thì hôm nay mình bàn là góc độ ngược lại, là một người bị cáo, the accused, the defendant, người bị cáo. Người ta phải, thông thường nếu người ta không nhận tội, nếu người ta nhận tội thì là chuyện bình thường, chuyện if they plead guilty thì nói gì, nhưng mà người ta plead không, not guilty, đúng không? Mình nhớ trong những cái video trước mình bàn về plead guilty or not guilty, thì người ta sẽ phải có những cái phản bác chống lại bên công tố, như là một cái, trong tiếng Anh hay có cái câu là như là một ngọn giáo hay là một cái khiên ấy, the sword or the shield. Bên công tố như là the sword, như là một cái mũi giáo, như là một lưỡi gươm đâm tới, trong khi là bên accused, bên bị cáo sẽ đưa ra một cái khiên để đỡ. Đấy là gọi là defense, những cái phản bác lại, hay là những cái trường hợp nó đã không chính xác lắm nhưng mà trường hợp miễn trách chẳng hạn, ví dụ như vậy, nôm na mình nói như vậy đã. Thế thì một trong những cái phản bác, cái defenses đấy, đó. Ngược lại với cả offense mà, về là defense. Thế thì bên công tố người ta bảo là ông accused, ông đã commit the offense of murder, ông đã phạm tội danh murder. Thì ông accused, người ta sẽ defense lại, người ta bảo không phải, tôi không phạm tội murder. Và cái defense đầu tiên người ta có thể đưa ra là gì, là một trong 6 thành tố đó không được chứng minh. Chẳng hạn như Mip nói là cái ý tưởng, ý định
xấu giết người, cái malice aforethought trước mình bàn đó, không có mặt. Bên công tố không chứng minh được là bên bị cáo thực sự có ý định giết người. Thì nếu mà cái người ta nói điều đấy mà đúng thì phải chứng minh được điều đó, là tức là không có cái việc đấy, thì cái tội giết người không được chứng minh. Mình không nói là không xảy ra nhé, chỉ là không được chứng minh, được not proven. Và như vậy không được chứng minh cái tội đó thì có thể là người bị cáo sẽ bị một cái tội khác, như là nói manslaughter chẳng một tội gì đấy khác chẳng hạn, đúng không, vô ý giết người là gì đó. Nhưng mà ít ra là tội murder sẽ không được, người ta sẽ không bị convicted bởi tội murder, bởi vì cái defense của người accused là đã thành công. So now moving on to other defenses to murder, not regarding the elements. The first defense is self-defense. So self-defense can be used as a defense when an accused person believes that their actions were reasonable at the time, that self-defense was necessary due to the circumstances of the situation. So similarly to negligence, we're going to see a lot of the term reasonable thrown around. This is going to differ. What a reasonable person would do is going to differ from case to case because every single case is different, and it will be up to the judge to decide what is or is not reasonable in a particular scenario. So self-defense, the accused must have believed that their actions were reasonable for the circumstances surrounding the event, the crime. Cảm ơn Mip. Mình đi tiếp những cái defense khác không liên quan đến 6 thành tố đó. Một cái defense thông thường các em hay gặp là một cái cũng liên quan đến defense, gọi là self defense, tự vệ. Self defense tức là một người ta phải dùng những cái hành động cần thiết để tự vệ. Có một người ta đang chĩa súng của mình, người ta chuẩn bị bắn, thì mình phải làm việc gì đó để mình tự vệ, mình bảo vệ cái tính mạng của mình, đúng không? Mình phải cầm dao, mình chống trả, mình phải bắn lại, mình phải làm một cái gì đấy chẳng hạn để cứu bản thân mình trong cái hoàn cảnh đó. Hoặc nếu Bồ nhớ không nhầm thì những cứu người khác cũng gọi là, trong trường hợp này chẳng hạn, mình không chỉ cứu mình mà mình cứu một người khác nữa chẳng hạn, miễn là hành động của mình nó hợp lý, đúng không? Như biết nói nó reasonable, không phải người ta cầm cái gậy người ta đánh mình đã cầm súng bắn lại, thì có thể đấy không phải là, chưa chắc đã là self defense, thì đấy là tùy từng trường hợp như biết nói. Nhưng mà có thể nếu có một cái hành động người này đang thực hiện một cách hợp lý để bảo vệ tính mạng của bản thân mình hoặc tính mạng của người khác, thì cái đấy có thể được coi là self defense. Và như vậy kể cả khi cái việc đó gây ra sự chết người, có chết người, đúng không, xác lập đủ những cái thành tố mình nói ở trên đó, nhưng bởi vì cái việc đó gây ra là bởi vì người đang chỉ muốn bảo vệ bản thân mình mà thôi, thì sẽ không bị truy cứu trách nhiệm hình sự cho cái tội murder, bởi vì đó là một cái good defense. Yeah, generally, self-defense will be used when the accused person believes that their actions were protecting themselves or others from death or extremely serious injury. The second defense to murder that the accused can raise is mental impairment. So this is raised when the accused person either did not know what they were doing at the time of the crime, they did not recognize the acts and the circumstances, the effects that surrounded the murder, or that they did know what they were doing, but they did not know that it was wrong, or they could not think about it like an ordinary person. They couldn't reason the same or as logically as normal per se. So this could be during an episode of some sort of illness or disorder, because during that time, obviously, your mind is being altered and you're not thinking normally, you're not thinking straight. And so you can say that this was, yes, you did this, but you did not know the true extent to what you were doing. Cái defense thứ hai là một cái các em cũng thấy có thể gặp thường xuyên, nó gọi là mental impairment, tiếng Việt mình dịch tạm là bị hạn chế về tâm thần đấy nhỉ, hạn chế về thần kinh. Mental impairment tức là không đủ năng lực nhận thức được hành vi của mình, không nhận thức được. Ví dụ người ta đang bị bệnh thần kinh, người ta đang bị ảnh hưởng của chất ma túy, một cái gì đó, người ta mộng du, những cái gì đó, nó như một cái gì đó người ta
trong lúc đó người ta vô tình người ta cũng cầm một dao, người ta giơ lên đâm người nọ đâm người kia, nhưng người ta không ý thức được cái hành vi của mình, hoặc người ta ý thức được nhưng người ta không hiểu được cái sự sai trái của nó. Người ta không hiểu được sự sai trái của nó, người ta không đủ khả năng để người ta suy luận được. Có những người ta bị hạn chế về nhận thức hành vi, thần kinh người ta không đủ khả năng như vậy, thì trong những trường hợp đó thì người ta cũng không bị kết tội murder. Bởi vì cũng quay lại một cái điểm thành tố nhưng trước biết nói là cái mens rea, cái ý định thực sự người ta không có được 100%, mà người ta đang bị hạn chế về nhận thức. Thì đó là cái defense tiếp theo mà anh muốn các bạn hiểu rõ, nó gọi là mental impairment. Impair đây là hạn chế, mental là về nhận thức, về thần kinh. The third defense that an accused person can raise against a charge of murder is that of duress. So duress can be seen as either a defense or a mitigating factor. So it's important to recognize that duress has different levels. So sometimes duress can be so serious or so obviously negatively affecting the accused that it can be so against them that it can be used as a defense, or sometimes it's a bit weaker, sometimes it's not as strong of a case of duress, that in that case it will be used as a mitigating factor. Mitigating factors, as we have discussed in the past, are things that will not dismiss your charge but will lower your sentence should you be found guilty. So duress is where a person believes that a threat of harm exists and that threat of harm will be carried out unless they perform a certain action. So let's say I'm driving in a car and there is someone in the passenger seat who is saying that I have to drive at 100 miles per hour or I will get shot. And there is also someone in the back seat. I drive at 100 miles per hour, crash, kill the person in the back seat. Obviously, in that case, it wasn't my decision. I was under duress. I was under pressure from another person that made me do something that caused the death of another person. So you can see how that's not really the fault of the accused, that the accused wasn't really given a chance. You see, this is sort of similar to self-defense, but it's sort of more involuntary self-defense, you could say. Cảm ơn Mip. Cái defense tiếp theo mình bàn là cái từ duress. Duress là dọa nạt, đe dọa đấy. Từ duress các em đã gặp một vài lần trong những video trước rồi. Thì khi mà mình thực hiện một hành vi nhưng cái lý do mình thực hiện hành vi đó là bởi vì một ai đó đang đe dọa mình, đang threaten mình. Người ta cầm súng, người ta dí vào đầu mình, người ta bảo bắt phải làm nó, bắt phải làm kia. Thì cái hành động khi mình làm như vậy thực ra nó thông thường nó không gây hậu quả pháp lý. Bởi vì nó không phải là một hành động voluntary, nó là hành động involuntary, hành động không tự nguyện. Nó không còn là hành động của mình nữa. Cái lỗi này thuộc về cái người ta đang đe dọa mình. Thông thường là như vậy. Tất nhiên nó phải hợp lý, đúng không? Cầm một cái que nhỏ mà chọc vào người mình chẳng hạn, bắt mình đi giết người thì chưa chắc đã hợp lý. Nhưng khi mà khẩu súng dí vào đầu mình thì có khi lại là chuyện khác. Đấy thì nó có thể là một duress, nó có thể là một defense hoặc một complete defense, là một cái miễn trách hoàn toàn, hoặc là như nó có thể là một cái mitigating factor, tức là một cái tình tiết giảm nhẹ. Tình tiết giảm nhẹ, các bạn cũng đã gặp những từ này trong những video trước, đúng không? Mitigating factor, tình tiết giảm nhẹ. Tình tiết tăng nặng là aggravating factor, hay là có thể là có một từ là extenuating circumstances, something mitigating. Đấy, tình tiết nó giảm nhẹ đi. Thì nó cũng có thể cái người bị cáo vẫn bị phạm tội giết người trong một số trường hợp, nhưng mà thẩm phán, tòa án có thể cân nhắc những cái tình tiết giảm nhẹ như vậy để giảm án cho người ta. Thì đây cũng thể là một trong những cái defense, tức là gọi là duress, bị đe dọa. The fourth defense to murder is sort of an umbrella defense in case of more specific times that don't sort of fit into any other defenses. So the fourth defense that an accused can raise is a sudden extreme emergency. So in this case,
This is most of the stuff that we heard before. The accused must believe that what they were doing was reasonable in that circumstance, and that what they were doing was necessary to avoid serious injury, or death, or any sort of extreme harm. So this is more of a term that will be used for rarer, more specific cases that don't quite fall under, self-defense, mental impairment, or duress, or any of the other ones we might mention. And so this one will definitely be very much up to judges' interpretations. Có một cái defense tiếp theo MIP gọi là sudden extraordinary emergency. Tiếng Việt mình có thể tạm dịch là tình thế cấp thiết nhỉ? Nếu nhớ không nhầm là trong luật mình có một cái từ như vậy, tình thế cấp thiết, trong một cái tình huống nó rất là cấp thiết, bắt buộc phải làm, nếu không làm là để dẫn lại hậu quả rất là khôn lường. Và tất nhiên nó phải hợp lý, như mình nói, trong cái tình cảnh đó mọi người bảo tôi bắt buộc tôi không cách nào khác, tôi bắt buộc phải làm cái việc này bởi vì một cái lý do gì đó. Nếu tôi không làm việc này thì hậu quả nó còn kinh khủng hơn nhiều. Nếu tôi không phạm cái tội giết người này thì có thể 100 người, 1.000 người sẽ bị chết vì cái hậu quả của nó. Thế thì trong một cái tình thế cấp thiết như vậy, nếu mình vẫn thực hiện những cái hành vi mà nhẽ ra bị cho là murder, bị giết người, thì mình có thể được miễn trách hoặc được giảm án, bởi vì nó có một cái tình thế cấp thiết đang xảy ra, gọi là sudden or extraordinary emergency circumstances. The fifth and final defense that we went through in the video that we're reflecting on today is involuntary actions. Now, this is split into sort of three mini sub-defenses. So involuntary actions involves intoxication, automatism, and accident. So intoxication is mostly self-explanatory. It's where you are under the influence of some sort of substance, and that substance has altered your mind to the point where you are not thinking as you normally would, as you would should you not have been in the same circumstance. So self-intoxication, that is normally not as strong of a defense because, well, that was obviously your doing to yourself, and then that resulted in harm towards someone else. So normally intoxication, if it is not involuntary, if it was upon your own volition, then that might not be as strong of defense as others, such as automation, for example, which is the second out of the three under involuntary actions. So automation can sort of merge with mental impairment sometimes. So for example, a very common example of using this defense would be when sleepwalking. So when sleepwalking, you're still functioning as normal, however, you're not conscious. So you're automated, your body is moving without your command. So this is obviously something that's diagnosable, something that is clearly an illness, and not just like intoxication. It's not just something that you can just go out and get, right? With automation, this defense is normally pretty solid. Things like sleepwalking are clearly not in control of the accused person should they have committed that crime under such a state. And finally, it's just accident. So accident, you would just say that it simply was not what you intended. You didn't have malice or forethought, and that it was just bad luck, just an accident. Cảm ơn Mip. Như vậy mình đi về bàn về cái defense cuối cùng như Mip nói là gọi là involuntary action, những cái hành động không chủ ý, hành động không cố tình, đúng không? Involuntary actions. Có nhiều trường hợp chẳng hạn như bị say rượu, chẳng hạn intoxication. Mình bị say rượu thì đúng là người ta say rượu, người ta đang làm thì nó cũng, những cái này nó hơi chồng lấn một chút với cả mental impairment, là những cái trước mình đang bàn thì nhưng mà nó cụ thể hơn đi vào, chẳng hạn người ta bị say rượu, chẳng hạn người ta có hành động nó không cố tình, người ta có một hành vi đó nó tự phát, như nó mộng du, sleepwalking chẳng hạn, mình hành động nó tự phát, nó cứ làm, nó mình không cố tình, nó cứ tự xảy ra như vậy, đúng không? Automatism như mình nói. Hay là cuối cùng là accident, những cái tai nạn xảy ra, có một cái tai nạn mình không cố tình nhưng mà chẳng may trượt tay, chẳng may mà làm gì đó nó trượt tay đẩy một gạch nó rơi vào đầu người khác chẳng hạn, nhưng mà không, mình không cố tình, đấy là một cái accident như vậy. Thì đấy nếu mà chứng minh được
nó là một accident, không có cố tình, thì chẳng may không ai nghĩ nó xảy ra như thế cả. Đấy thì mình sẽ không bị phạm tội giết người, đó là một cái defense. Hoặc là trong nhiều trường hợp nó có thể dẫn đến sự giảm án, nó là như là một cái mitigating circumstances. Như vậy trong cái bài ngày hôm nay anh và Mip muốn đi qua lại những cái thuật ngữ liên quan đến những cái defenses như anh nói, như các bạn làm quen với cái defense. Khi bên công tố người ta đưa ra một cái allegation, một cái charge, một cái accusation đối với một người accused, đối với một bị cáo, thì người bị cáo có quyền đưa ra những cái defenses để chống lại. Và những cái defense đó nó thành công, nó succeeds, thì tòa sẽ dismiss những cái accusation, allegation của bên công tố. Và những cái defense thì đó có thể như mình nói là một thành tố nó không được xác lập trong 6 thành tố mình bàn trong video hôm trước, hay là self defense, tự vệ, hay là mental impairment, không nhận thức được hành vi của mình, không có khả năng nhận thức được hành vi, hay là duress, đe dọa, hay là tình thế cấp thiết, extraordinary circumstances, hay là hành động không chú ý, influential action. Thì đó là những cái thuật ngữ liên quan những cái defenses đối với tội danh giết người chú ý, murder, mà chúng ta đã học được ở trong những cái video 23 và 24 của That Descent in the Law. Mình có muốn nói gì không trước khi chúng ta kết thúc cái video này ở đây? No, Như vậy thôi. Nếu không thì cảm ơn các em đã lại quan tâm đến một video nữa của That Descent in the Law, và xin gặp lại các em ở trong những video sau. Xin chào, cảm ơn và chào tạm biệt. Bye bye.